Chào mừng quý vị và các bạn đến với tin nóng bóng đá 24 giờ. Một chân sút hàng đầu Serie A đứng trước nguy cơ lỡ trận đại chiến sống còn. Một bom tấn trị giá 125 triệu bảng vẫn chưa thể phát nổ tại Anfield. Và phía sau những trận đấu là vô số áp lực từ lịch thi đấu quốc tế, những nước cờ chính trị hậu trường và những bài toán chiến thuật đau đầu cho các huấn luyện viên. Liệu một thay đổi tưởng chừng nhỏ từ đội tuyển quốc gia có thể làm lệch cán cân cả mùa giải? Và Liverpool với sự kiên nhẫn đáng nể có đang đánh cược tương lai hàng công vào một cầu thủ vẫn chưa đạt thể trạng tốt nhất? Hãy cùng chúng tôi phân tích, nhận định và cập nhật những tin tức bóng đá mới nhất trong bản tin ngày hôm nay. Lautaro Martinez có thể lỡ đại chiến Roma. Inter Milan đang đứng trước một bài toán nan giải khi đội trưởng Lautaro Martinez có thể không kịp góp mặt trong trận đại chiến với Roma tại vòng 9 Serie A diễn ra vào rạng sáng Chủ nhật ngày 19 tháng 10. Việc thay đổi lịch giao hữu của đội tuyển Argentina đang đẩy Inter vào thế bị động trong giai đoạn then chốt của mùa giải. Theo kế hoạch ban đầu, Lautaro sẽ trở lại Italy sớm sau khi hoàn tất nghĩa vụ quốc gia. Tuy nhiên, mọi thứ thay đổi chóng mặt khi Liên đoàn bóng đá Argentina bất ngờ rời lịch và địa điểm thi đấu trận giao hữu với Puerto Rico. Ban đầu, Argentina dự kiến đối đầu Venezuela tại Miami, sau đó di chuyển đến Chicago để gặp Puerto Rico. Nhưng vì lo ngại an ninh tại Chicago, trận đấu thứ hai bị rời lại 24 giờ và tổ chức lại ở Miami. Điều này khiến lịch trình của đội tuyển Argentina kéo dài đến tận thứ ba, đồng nghĩa với việc Lautaro chỉ có thể trở về Milan vào chiều thứ Tư. Trong bối cảnh Inter sẽ hành quân đến sân Olimpico của Roma vào cuối tuần, huấn luyện viên Christian Chivu, người đang dẫn dắt Inter tạm thời, trong khi Simone Inzaghi dưỡng bệnh không khỏi lo lắng. Lautaro là đầu tàu trên hàng công, không chỉ vì vai trò thủ lĩnh mà còn bởi tầm ảnh hưởng chiến thuật và khả năng ghi bàn vượt trội. Việc mất anh ở trận đấu then chốt với Roma, đội hiện đang đồng dẫn đầu Serie A, có thể khiến cán cân sức mạnh nghiêng hẳn về phía đối thủ. Lịch thi đấu hiện tại không cho phép Inter có nhiều lựa chọn. Sau cuộc chạm trán với Roma, họ sẽ bước ngay vào vòng bảng Champions League giữa tuần sau. Vì vậy, việc các trụ cột, đặc biệt là những cầu thủ Nam Mỹ, trở lại muộn sau loạt trận quốc tế luôn là nỗi ám ảnh với các đội bóng lớn. Theo truyền thông Italy, Inter đang tính đến phương án gửi kiến nghị lên Liên đoàn bóng đá Argentina xin cho Lautaro được miễn tham dự trận giao hữu với Puerto Rico. Đây chỉ là một trận đấu thử nghiệm không ảnh hưởng đến điểm số hay thành tích chính thức, nên yêu cầu này hoàn toàn có cơ sở. Tuy nhiên, khả năng được chấp thuận vẫn còn bỏ ngỏ và thời gian không đứng về phía Inter. Ở thời điểm hiện tại, Inter đang đứng thứ 4 tại Serie A, có phong độ ổn định dưới thời huấn luyện viên Chivu. Tuy nhiên, nếu không có sự phục vụ của Lautaro trong một trận đấu có thể định hình lại cuộc đua vô địch, mọi kế hoạch của Nerazzurri có nguy cơ bị phá vỡ. Lautaro Martinez không chỉ là chân sút chủ lực, anh còn là điểm tựa tinh thần của toàn đội. Việc vắng mặt ở trận đấu quan trọng nhất vòng đấu tới không chỉ ảnh hưởng về mặt chiến thuật mà còn gây tổn thất lớn về tâm lý. Roma đang có phong độ cao và với lợi thế sân nhà Olimpico, họ chắc chắn sẽ không bỏ lỡ cơ hội đánh bại một Inter thiếu vắng thủ lĩnh. Trận đại chiến giữa Roma và Inter sẽ không chỉ là màn thư hùng đỉnh cao tại Serie A mà còn là cuộc chiến giữa lịch trình quốc tế và quyền lợi câu lạc bộ, điều đã và đang trở thành mâu thuẫn lớn trong bóng đá hiện đại. Tình huống của Lautaro Martinez là ví dụ điển hình cho áp lực ngày càng tăng từ lịch thi đấu quốc tế đối với các câu lạc bộ châu Âu. Những thay đổi giờ chót từ các đội tuyển quốc gia, dù vì lý do an toàn hay tổ chức, vẫn đang đẩy các đội bóng lớn vào thế bị động. Trong bối cảnh các giải đấu như Serie A, Champions League hay cả Coppa Italia ngày càng cạnh tranh khốc liệt, việc mất đi một ngôi sao chủ chốt vì giao hữu đội tuyển là điều khó chấp nhận về mặt thể thao và tài chính. Nếu không thể can thiệp, Inter nhiều khả năng sẽ phải xoay sở bằng những cái tên dự bị cho hàng công, trong khi Roma đang đạt điểm rơi phong độ. Đây sẽ là một phép thử thực sự cho chiều sâu đội hình của Inter, cũng như bản lĩnh của huấn luyện viên Chivu. Câu hỏi đặt ra, liệu Lautaro Martinez có kịp trở lại và góp mặt trong trận đại chiến? Và nếu không, Inter sẽ xoay chuyển thế trận ra sao trước một Roma đang đầy khát khao chiến thắng? Hãy cùng chờ đợi và theo dõi những diễn biến kịch tính tiếp theo tại Serie A. Liverpool nhận thông điệp về Alexander Isak. Liverpool đã đánh dấu kỳ chuyển nhượng mùa hè bằng một thương vụ đầy tham vọng. Chiêu mộ Alexander Isak từ Newcastle United với mức giá khổng lồ 125 triệu bảng. Tuy nhiên, niềm hy vọng lớn từ Anfield hiện vẫn chưa thể bùng nổ như kỳ vọng khi tiền đạo người Thụy Điển cần thêm thời gian để đạt phong độ đỉnh cao. Thương vụ đình đám này đã mất gần 2 tháng để hoàn tất
và chính sự chậm trễ đó khiến Isak bỏ lỡ toàn bộ giai đoạn tiền mùa giải quan trọng. Kết quả là anh cập bến Liverpool trong trạng thái thiếu thể lực, chưa có cảm giác thi đấu ổn định và vẫn đang trong quá trình làm nóng dưới sự giám sát chặt chẽ của huấn luyện viên Arne Slot. Chiến lược gia người Hà Lan đang sử dụng Isak một cách có tính toán. Tiền đạo 26 tuổi được luân phiên sử dụng giữa vị trí đá chính và ghế dự bị nhằm tích lũy dần thể lực cũng như tìm lại cảm giác bóng. Dù mới chỉ để lại một vài dấu ấn mờ nhạt, Slot khẳng định mọi thứ đang diễn ra đúng kế hoạch và Liverpool hoàn toàn tin tưởng vào sự bùng nổ trong tương lai gần của ngôi sao người Thụy Điển. Cũng theo phóng viên Lewis Steele của tờ Daily Mail, lộ trình để Isak đạt thể trạng lý tưởng có thể kéo dài đến 3 tháng kể từ thời điểm anh đặt chân đến Anfield. Tính đến hiện tại, Isak mới ở Liverpool được khoảng 5 tuần, đồng nghĩa với việc anh cần ít nhất 3 đến 4 tuần nữa để chạm ngưỡng thể lực tốt nhất. Steele cho biết Isak đang hòa nhập tốt với môi trường mới, nhưng tốc độ hồi phục vẫn chậm hơn kỳ vọng ban đầu của ban huấn luyện. Huấn luyện viên trưởng đội tuyển Thụy Điển, Jon Dahl Tomasson cũng lên tiếng ủng hộ cách Liverpool đang quản lý khối lượng thi đấu của Isak, nhưng đồng thời thừa nhận chưa chắc anh đã sẵn sàng thi đấu đủ 90 phút ở thời điểm này. Về phần mình, Isak thẳng thắn thừa nhận anh cần thêm thời gian để lấy lại nhịp thi đấu sau một mùa hè đầy biến động và căng thẳng tâm lý. Sự thật là, thương vụ Isak không chỉ tốn kém về mặt tài chính, mà còn là một cuộc chiến cân não kéo dài hậu trường. Newcastle United ban đầu quyết tâm giữ lại chân sút chủ lực, người đã góp công lớn giúp câu lạc bộ giành cúp liên đoàn và lọt vào nhóm dẫn đầu ngoại hạng Anh mùa giải 2024-25. Tuy nhiên, mọi chuyện thay đổi sau khi Isak công khai thể hiện sự bất mãn, từ chối tập luyện cùng đội 1 và tố cáo những lời hứa bị phá vỡ từ ban lãnh đạo Newcastle. Áp lực từ Isak, cộng thêm việc Newcastle thất bại trong các thương vụ thay thế như Benjamin Sesko và Hugo Ekitike, cả hai sau đó đều gia nhập Liverpool, khiến tiến trình đàm phán rơi vào bế tắc. Chỉ khi câu lạc bộ vùng Đông Bắc nước Anh kịp mang về hai cái tên Nick Watermet từ Stuttgart và Yoane Wissa từ Brentford, thương vụ với Liverpool mới được thông qua vào đúng ngày cuối kỳ chuyển nhượng. Xét trên khía cạnh chuyên môn, Alexander Isak sở hữu đầy đủ tố chất để trở thành tiền đạo chủ lực mới của Liverpool. Tốc độ, kỹ thuật, khả năng dứt điểm toàn diện và sự lạnh lùng trước khung thành. Nhưng việc đến muộn và không có thời gian thích nghi tiền mùa giải khiến anh khởi đầu trong thế bất lợi. Dù vậy, nếu Liverpool kiên nhẫn và Arne Slot tiếp tục duy trì lộ trình hợp lý, Isak hoàn toàn có thể trở thành mảnh ghép lý tưởng trong hệ thống tấn công mới của đội bóng vùng Merseyside. Khi có đầy đủ thể lực và sự tự tin, anh đủ sức gánh vác hàng công trong nhiều năm tới. Alexander Isak có thể chưa tạo ra cơn địa chấn tại Anfield, nhưng hãy nhớ rằng những quả tên lửa lớn thường cần thời gian để nạp năng lượng trước khi cất cánh. Với mức đầu tư lên đến 125 triệu bảng, Liverpool rõ ràng đã đặt niềm tin tuyệt đối vào tiền đạo người Thụy Điển. Câu hỏi đặt ra lúc này không phải là liệu anh có bùng nổ hay không, mà là khi nào anh sẽ làm được điều đó. Và khi thời điểm ấy đến, Anfield chắc chắn sẽ rung chuyển. Các bạn thân mến, bóng đá chưa bao giờ là một cuộc chơi đơn giản. Phía sau những bàn thắng và danh hiệu là cả một thế giới đầy dẫy biến động, nơi mọi quyết định, từ thời điểm quay lại sau kỳ tập trung đội tuyển, cho tới tiến độ hòa nhập của một tân binh, đều có thể thay đổi cục diện cả mùa giải. Lautaro Martinez có thể vắng mặt ở trận đấu quan trọng nhất vòng tới. Alexander Isak vẫn đang trong hành trình chứng minh giá trị của mình. Nhưng điều chắc chắn là người hâm mộ sẽ không ngừng kỳ vọng và dõi theo từng bước đi của những ngôi sao này. Nếu bạn không muốn bỏ lỡ bất kỳ diễn biến nóng hổi nào của bóng đá thế giới, đừng quên đăng ký kênh Tin Nóng Bóng Đá 24 giờ để luôn là người đầu tiên cập nhật thông tin chuẩn xác và phân tích sắc bén. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo.